Channel. Xin chào các bạn, anh. Hôm nay chúng ta cùng học một tiếng Việt lớp 1 nhé. Nào bắt đầu thôi. Tiếng Việt lớp 1 tập 1. Bài 30. Uống. Cả uống cuống. Ưa. Ngờ ưa ngưa nặng ngựa. Cua bể. Ngựa gỗ. Cà chua. Che nữa. Nô đùa. Xưa kia. Mẹ đi chợ mua ghế, mía, dừa, thị cho bé. Giữa trưa. Chúng mình cùng đọc lại một lần nữa nhé. Cua bể. Cua bể. Ngựa gỗ. Ngựa gỗ. Cà chua. Cà chua. Che nữa. Che nữa. Nô đùa. Nô đùa. Xưa kia. Xưa kia. Mẹ đi chợ mua ghế, mía, dừa, thị cho bé. Giữa trưa. Chúng mình cùng đọc lại một lần nữa nhé. Cua bể. Cua bể. Ngựa gỗ. Ngựa gỗ. Cà chua. Cà chua. Che nữa. Che nữa. Nô đùa. Nô đùa. Xưa kia. Xưa kia. Mẹ đi chợ mua ghế, mía, dừa, thị cho bé. Giữa trưa. Lá tía tô. Lá tía tô. Tờ bìa. Tờ bìa. Vỉa hè. Vỉa hè. Lá mía. Lá mía. Tỉa lá. Tỉa lá. Bé Hà nhổ cỏ chị ra. Tỉa lá. Chia quà. Bữa hôm nay của chúng ta đến đây là hết rồi. Tạm biệt các bạn.